Thế giới hôm nay chào mừng các bạn đã đến với video. Trong các bộ phim, không khó để thấy những con quái vật ký sinh trùng kinh dị và đáng sợ. Bọn này thì con cò bé bé thôi, nhưng lại là những thanh niên nguy hiểm đấy. Ngoài đời thật cũng có những thanh niên ký sinh mà khi mô tả hay nhắc đến đều khiến người ta rợn tóc gáy. Bạn đã từng thấy một con mèo bị một quái vật sống ký sinh trong mũi, khiến nó không thở được hay chưa? Hay những con quái vật làm tổ trên cơ thể người? Cơ thể người còn có thể coi là một mảnh đất màu mỡ cho các loài quái vật kinh dị ký sinh. Chúng sẽ luôn âm thầm phá vỡ và bào mòn từng tế bào trong cơ thể chúng ta. Nào hãy cùng thế giới hôm nay tìm hiểu 7 quái vật chuyên ký sinh đáng sợ chúng ta cần tránh xa nhé. 7. Botfly. Cô gái trong video sau một lần dạo quanh vùng Trung Nam Mỹ để thực hiện công việc nghiên cứu của mình thì đã được tặng cho vài món quà mang về. Nhìn các lỗ nhỏ đó xem, các bạn bị chứng sợ lỗ, nhìn vai cô ấy chắc cũng thấy ớn lạnh rồi. Bạn có thể thấy các bác sĩ đang giúp cô kéo một con ấu trùng béo mập trên vai ra. Botfly thuộc họ Orchidae. Nó đẻ trứng lên mình các động vật chuyên hút máu như muỗi hay bọ chét. Khi bạn bị muỗi chích, trứng của Botfly sẽ nhờ đó mà lây sang vật chủ và trở thành ấu trùng. Ấu trùng này sẽ đào xới để làm ổ và hút máu dưới da của vật chủ qua vết đốt hoặc qua lỗ chân lông. Tổ chúng làm da sưng tấy, tiết ra mủ và dịch gây đau nhức. Một trường hợp đáng sợ là một cô gái 12 tuổi đã bị Botfly ký sinh làm tổ khắp đầu. Các bác sĩ đã sốc nặng khi nhìn thấy cô gái và đã giúp cô bé loại bỏ 2 trong 12 ấu trùng trên đầu để cứu cô gái. Vậy nên nếu một ngày bạn thấy trên cơ thể mình có vài cái lỗ đang chảy dịch mủ, cộng thêm cảm giác con gì đang động đậy dưới da thì lo mà đến ngay bác sĩ đi nhé. 6. Sáng lá Schistosoma mansoni. Trước khi đến với chủ đề này, hãy comment bình luận bên dưới cho thế giới hôm nay biết bạn đã từng ăn tiết canh lần nào chưa? Theo những bợm nhậu, tiết canh được nhiều người cho là có nhiều lợi ích cho cơ thể. Tuy nhiên, lợi thì chưa thấy đâu, mà nhiều mối nguy hiểm đáng sợ bạn sẽ phải đối mặt nếu ăn chúng. Một người đàn ông ở Nghệ An đã phải nhập viện cấp cứu với tình trạng có 5 ổ sáng nằm rải rác trong não sau khi ăn món ăn này. Còn đây là video ghi lại một cảnh bệnh nhân bị sáng làm tổ. Các bác sĩ đã phẫu thuật và lôi tổ sáng to bằng quả bóng từ trong đầu của bệnh nhân. Bạn có cảm thấy khiếp sợ không? Sáng Schistosoma mansoni là loại sáng gây ra bệnh sáng máng. Nếu nhiễm sáng cấp tính, có thể gây xương hạp bạch huyết hay các triệu chứng đường ruột như đại tiện ra máu. Nó được xếp vào loại bệnh nhiệt đới bị lãng quên. Hàng năm có đến trên 200.000 trường hợp tử vong do căn bệnh này. Tính đến năm 2021, Tổ chức Y tế Thế giới báo rằng đã có 236,6 triệu người mắc bệnh sáng máng. Tiếp xúc với nguồn nước bẩn là nguyên nhân chính gây nhiễm sáng. Trứng sáng ra ngoài qua sự bài tiết của con người, ấu trùng ký sinh vào mình những con ốc và khi đủ lớn, chúng bắt đầu tìm vật chủ khác là con người làm nguồn cung cấp máu. Vậy nên những món ăn như ốc, tiết canh hoặc những món rau sống dùng phân tươi để tưới, bạn nên cẩn thận nhé. Sáng xâm nhập sẽ tồn tại trong cơ thể mà không bị phát hiện, âm thầm phá hủy nội tạng của vật chủ như gan, ruột, phổi, lá lách. Nó còn gây nguy hiểm chết người nếu dùng đi lạc lên não, gây hiện tượng co giật, đau đầu và suy nhược. 5. Dung chỉ Wuchereria bancrofti. Đây là loài ký sinh khá phổ biến ở Đông Nam Á, chỉ ký sinh trong hệ bạch huyết của con người. Bệnh dung chỉ Wuchereria bancrofti có thể gây ra tình trạng khuyết tật tạm thời hoặc vĩnh viễn. Những trường hợp nhiễm nghiêm trọng, dung chỉ sẽ gây ra hiện tượng sưng phù ở chân với kích cỡ khủng khiếp, nhưng chả khác gì chân voi. Các nhà nghiên cứu đã đặt cái tên đơn giản cho cái bệnh này là phù chân voi. Đây là một chân bệnh nhân bị dung chỉ ký sinh chân, siêu to. Bạn hãy comment cảm giác của bạn sau khi xem bức ảnh nhé. Mặt khác, loài ký sinh trùng này được truyền từ người này sang người khác qua trung gian là muỗi. Thông qua việc hút máu, ấu trùng sẽ di chuyển vào hệ bạch huyết và phát triển thành dung trưởng thành. Định cư và không hề có suy nghĩ sẽ chuyển đi nơi khác. Dung chỉ khi trưởng thành đều có hình dạng rất giống nhau, trông như sợi chỉ trắng sữa và thường cuộn lại với nhau khi đám chỉ rối làm cản trở hệ tuần hoàn bạch huyết. 4. Bọ ve. Vị trí top 4 là bọ ve. Bọ ve không chỉ bám trên thú cưng mà đôi khi nó bám trên cả con người nữa đấy. Đặc biệt, một số bọ ve mang bệnh, nó có thể lây nhiễm và gây hại cho cơ thể bạn. Một bé gái 5 tuổi ở Mỹ đã bị liệt nửa người, không thể đứng dậy được sau khi bị ve chó nhà nuôi cắn. Vậy nên hãy thường xuyên kiểm tra để xem thú cưng của bạn có bị bọ ve hay không nhé. Bên cạnh ve chó, loại bọ ve Demodex cũng là một nỗi kinh hại của nhiều người. Nó thường sống ký sinh trên mi mắt của con người. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu, là mi mắt của bạn đấy. Một người phụ nữ Trung Quốc sau khi nối mi cảm thấy mắt luôn bị ngứa, nên đã đến bác sĩ và được chẩn đoán bị viêm bờ mi do bọ ve Demodex.
Hàng loạt bọ ve đã làm tổ, đào sâu và ăn hết dưỡng chất trong từng sợi mi của nữ bệnh nhân. Nguyên nhân là do quá trình nối mi không đảm bảo vệ sinh và không tẩy trang kỹ lưỡng. Nếu bạn nổi da gà khi xem tổ của loài bọ này thì comment ngay xuống bên dưới nhé. 3. Amip ăn não, Naegleria fowleri. Ngày 30 tháng 7 năm 2012, bệnh viện gia đình đã tiếp nhận một ca bệnh của một nam thanh niên với tình trạng nhức đầu, lơ mơ. Trong quá trình kiểm tra, ngày 31 tháng 7, bệnh nhân phát sốt, ngưng tim đột ngột và tử vong sau đó. Kết quả xét nghiệm cho thấy anh chàng này đã bị nhiễm một loại amip ăn não sau khi cùng bạn bè lặn bắt trai ở một cái bầu, một dạng ao hồ rộng lớn gần nhà. Nếu về quê chơi, hãy hạn chế tắm sông tắm suối bạn nhé. Amip ăn não, còn được gọi là Naegleria fowleri, đã được tìm thấy trong các khu vực nước ngọt ấm như ao, hồ, sông. Chúng xâm nhập vào cơ thể con người qua đường mũi khi tiếp xúc với nước bị nhiễm ấu trùng dung, nhất là lúc vật chủ bơi ở vùng nước ngọt chưa tẩy trùng. Từ mũi, chúng bơi lên não và tủy sống. Ở đây chúng bắt đầu phá hủy mô não. Những bạn ở quê nên thôi mấy vụ ngập lạnh tắm sông đi nhé. Ký sinh trùng Naegleria fowleri thường gây viêm não nghiêm trọng dẫn đến tử vong do mô não bị phá hủy. Người nhiễm thường nhức đầu, buồn nôn, cổ bị cứng hoặc nặng hơn là đột quỵ, ảo giác. 2. Ký sinh trùng Toxoplasma gondii. Nhiễm trùng do Toxoplasma gondii hay còn gọi là bệnh Toxoplasmosis có thể mắc phải hoặc đã có từ ngay khi sinh, nhưng chỉ số ít biểu hiện triệu chứng bởi vì người khỏe thường có hệ miễn dịch đủ để khống chế không cho ký sinh trùng gây bệnh. Loại ký sinh trùng này thường được tìm thấy ở các loài động vật, nhưng chủ yếu là mèo. Ký sinh trùng Toxoplasma gondii tồn tại rất nhiều trong ruột mèo và thường phát tán ra môi trường bên ngoài qua phân. Phân mèo nhiễm bệnh có thể làm nguồn lây ra môi trường xung quanh. Ai nuôi mèo nhớ để ý và thường xuyên dẫn mấy em nó đi kiểm tra bác sĩ nhé. Ký sinh trùng này gây bệnh ở hầu hết các cơ quan, nhưng chủ yếu là não, hệ cơ, bao gồm cả cơ tim. Nội đom đóm mắt sẽ có thật nếu như loại ký sinh trùng Toxoplasma này lây nhiễm đến đôi mắt của bạn. Đặc biệt, Toxoplasma gondii có thể gây nên những biến chứng nguy hiểm cho sản phụ như lây truyền sang bào thai, sảy thai hoặc thai lưu. Nếu trẻ nhiễm bệnh sinh ra, có thể có triệu chứng tổn thương ở các cơ quan nội tạng, não bộ và mắt. 1. Rệp. Một con vật rất quen thuộc với rất nhiều người vì có thể họ đang ngủ chung trên một chiếc giường với nó hàng đêm. Rệp là loài côn trùng ký sinh hút máu người và nhiều loài động vật khác. Con vật thường trú ẩn trên giường và các vật dụng gần giường, nơi có thể dễ dàng tiếp cận con người trong thời gian ngủ. Có thể khó phân biệt vết cắn của rệp với các vết cắn côn trùng hoặc phát ban khác vì nó đều ngứa và xuất hiện nốt đỏ. Một số người không có phản ứng với vết cắn của rệp, trong khi những người khác có phản ứng dị ứng bao gồm ngứa liên tục, mụn nước hoặc nổi mề đay. Nếu một buổi sáng đẹp trời thức dậy, bạn thấy vài nốt đỏ ngứa, hãy xem xung quanh giường của bạn. Nếu bạn tìm thấy những đốm đen, lớp vỏ lột xác màu vàng nhạt hay thậm chí là những vệt màu đỏ trên ga trải giường, nơi bạn vô tình đè nát một con rệp, thì xin chúc mừng, bạn đang chung giường với rệp đấy nhé. Ông bà dặn rồi, nhà sạch thì mát, bát sạch ngon cơm, còn bây giờ thì giường sạch thì mới ngủ ngon, tranh thủ đi giặt tràn gà gói mền đi nào. Trong 7 loại ký sinh trùng vừa rồi, bạn cảm thấy loài nào đáng sợ nhất? Nếu bạn còn biết thêm loài ký sinh trùng nào đáng sợ hơn, hãy comment bên dưới video này nhé. Chúc các bạn một ngày vui vẻ và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.